Người đàn ông á, mà một khi muốn rời đi thì họ sẽ không nói đâu. Họ sẽ diễn tròn vai, vẫn ở đó, vẫn tốt, vẫn khiến mọi thứ chưa kết thúc. Nhưng thực ra họ đã rời đi rất là lâu rồi. Họ lạnh nhạt và họ xa dần để bạn quen với cái việc không còn họ. Rồi họ tìm một cái lý do biến bạn thành một cái người sai để họ rời đi mà không cảm thấy có lỗi hoặc là áy náy. Vì có những người đàn ông lúc chưa có bạn thì họ cố gắng chinh phục, nhưng khi có rồi thì lại bắt đầu tìm một cái cảm giác mới mẻ hơn. Bạn nghĩ mình mất họ vì mình chưa đủ tốt, nhưng không, họ chỉ đang tìm một điều gì đó mới. Bạn không bị bỏ rơi vì bạn tệ, bạn bị bỏ lại thì họ đã chán. Câu này sai ở chỗ nào?